Thân máy khoan Hukan này nè anh em, nó là cái đầu auto lock 2 trong 1, chân pin phổ thông 4 phân, lực máy chỉ có 55 N thôi à. Mình muốn bắt ốc chích á, rút cái này ra, gắn cái đầu vít ba ke vô, ốc chích ba ke nè.